Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với câu hỏi thứ hai. Đâu là cách tiếp cận hiệu quả nhất cho việc xây dựng các mối quan hệ chất lượng khi bạn đang tích lũy vốn xã hội cá nhân? Phương án A là chỉ tập trung kết nối với những người thành đạt để tìm kiếm cơ hội học hỏi và đầu tư. B. Tham gia các cộng đồng tài chính để tiếp cận thông tin và tận dụng cơ hội khi cần. C. Chủ động trao giá trị cho người khác và duy trì mối quan hệ bền vững theo thời gian. D. Là mở rộng quan hệ càng nhiều càng tốt để tăng khả năng gặp cơ hội sinh lời. 3, 2, 1. Chúc mừng Tích Tiểu Thành Đại, các bạn đã có cơ hội trả lời câu hỏi này. 10 giây bắt đầu. Xin phép được đưa ra đáp án là C. Chúc mừng các bạn.